Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya trong nhóm, bạn học 302 cáo buộc trên lầu làm phiền giấc ngủ của anh ta. Nhưng rồi bạn học của 203 lại chế giễu anh ta. Làm sao có ai trên lầu? Có lẽ là thấy ma rồi. Bạn học 302 còn chưa kịp tức cô giáo cũng trả lời rằng tầng 4 thực sự không có người ở. Có thể em nghe nhầm không? 302 lập tức kích động hỏi lại, làm sao có thể? Ồ như vậy, không phải chỉ mình tôi nghe thấy, đúng ngay không? Ngay lập tức, các bạn học khác ở tầng 3 cũng phụ họa với giáo viên. Giáo viên em cũng nghe thấy rồi. Thật sự rất ồn ào, ảnh hưởng đến giấc ngủ. Vâng thưa cô, em cũng nghe thấy tiếng động. Cô Trương đành phải bất đắc dĩ trả lời mấy tin nhắn. Chúng tôi là người đã điểm danh phòng của tòa này. Chỉ có chúng ta ở trong tòa nhà, tầng 4 không có bạn học. Nó bị bỏ trống, nhưng các em bình tĩnh nhé. Tôi lên xem, chúng tôi là vì tham gia thi đấu cần tập luyện. Mới tạm thời dùng nhà trọ này làm ký túc xá. Bởi vì đến từ các lớp khác nhau, tôi thậm chí còn không biết họ tên gì. Và tòa nhà này có tổng cộng 4 tầng, mỗi tầng 4 phòng. Xa xôi và yên tĩnh, hoàn hảo cho việc tự ôn tập. Tôi đã nhớ lại cẩn thận. Chúng tôi chỉ có 11 người, mỗi tầng 4 phòng. Đúng là sống đến tầng 3 là đã có thể ở đây đủ rồi. Nếu tầng 4 thật sự không có người vậy ở, tại sao lại có âm thanh? Lúc này, giáo viên Trương lại gửi tin nhắn nói các bạn học đừng nghĩ lung tung. Tầng 4 không có người ở. Tôi đã kiểm tra cả 4 phòng rồi. Cửa sổ không đóng chặt, gió thổi đến rèm cửa và đập vào tường. Nhưng tôi nhìn câu nói này lại khiến tôi cảm thấy có gì rất lạ. Cho đến khi bạn học 203 tin nhắn riêng. Bạn đã bao giờ thấy giáo viên Trương gửi một câu dài như vậy chưa? Lúc này tôi mới phản ứng lại. Cô giáo Trương là một cô gái công chức nghiêm túc, không thích cười. Bình thường gửi tin nhắn đều là dùng câu ngắn. Cho dù là phải nói rất nhiều thông tin, cô ấy cũng sẽ cố ý dùng câu đơn. Thảo nào tôi thấy lạ. Vậy tại sao cô ấy lên tầng 4 có một lần, giống như lại thay đổi thành một con người khác? Trước khi người này không phải là cô giáo. Tôi đang đổ mồ hôi khi nghĩ đến chuyện này. Nhanh chóng trả lời bạn học 203 đúng rồi. Nếu là quá khứ, câu nói này của cô ấy ít nhất phải chia thành 5 câu. Bạn học 203 cũng đồng ý với tôi. Hơn nữa bạn xem cảm thấy rất lạ. Các bạn học ở tầng 3 đều không nói chuyện nữa. Tôi thấy, quả nhiên là như vậy. Vừa rồi, lợi hại nhất chính là 4 bạn học ở tầng 3. Nhưng sau khi cô giáo nói xong câu giải đó, không ai trong số họ trả lời. Điều tồi tệ nhất tôi có thể nghĩ đến là tầng 4 thật sự có người xấu. Sau khi họ chế ngự giáo viên, lại chạy xuống, chế ngự các bạn học ở tầng 3. Nói chế ngự vẫn là ý tưởng tương đối lạc quan. Có lẽ lúc này họ đã chết rồi. Tôi hoảng sợ vội vàng hỏi bạn học 203 vậy bây giờ chúng ta phải làm gì? Bạn học 203 trả lời tôi nói tôi đã báo cảnh sát rồi. Nhưng vì xa xôi, cảnh sát sẽ mất chút thời gian. Tôi cũng đã gửi tin nhắn riêng cho các bạn học khác. Chỉ còn có bạn và bạn học 201, 104, mấy người này. Tôi sẽ thành lập một nhóm, mọi người cùng nhau tìm cách. Anh ta nói xong lời này tôi phát hiện nhóm đã được lập xong rồi. Bạn học 104 cũng gửi liên tục một số tin nhắn. Giáo viên sống ở 101. Tôi nghe tiếng cô ấy mở cửa, đóng cửa, lên lầu. Nhưng tôi không nghe thấy tiếng cô ấy đi xuống. Cho nên quả thật là có vấn đề. Không quan tâm nhiều như thế nữa. Các người khóa cửa sổ lại. Tôi nhân lúc họ còn chưa xuống, chạy ra ngoài tìm người trước đã. 201 vội vàng dặn phải cẩn thận. Nhìn thấy điều này tôi càng hoảng sợ. 201 lại hỏi trong nhóm nhỏ. Nhưng chúng ta là một nhóm học sinh nghèo. Sao lại có người tấn công chúng ta? Tôi cũng không hiểu. Nhưng 203 lại trả lời rằng tôi có thể biết nguyên nhân. 203 bắt đầu nói từng câu một. Mấy ngày trước chúng ta vừa đến, đêm đó chúng ta không ở đây. Tự do hoạt động ở thị trấn gần nhất, mua đồ phải không? Có một chuyện xảy ra. Có một chiếc xe buýt rơi xuống sông. Mọi người trên xe đã chết hết. Chiếc xe đó là để tránh người đi bộ vượt đèn đỏ, mới rơi xuống sông. Nhưng người đi bộ đó, hắn sau khi gây tai nạn không hề làm chạy gì đi cả. Lúc đó tôi vừa đi dạo ngang qua, chính mắt nhìn thấy thảm cảnh xe cứu hộ bên sông. Tôi qua đó để giúp, nhưng cảnh sát nhìn thấy đồng phục của tôi, lập tức nổi giận muốn đuổi tôi đi. Tôi mới biết trong camera giám sát mà họ đưa ra, người đi bộ đó mặc đồng phục của chúng ta. Nhưng vì giám sát quá mờ nhạt, không nhìn rõ mặt, cho nên cảnh sát cũng muốn coi là tai nạn, không muốn tìm hiểu kỹ mới đuổi tôi đi. Vì vậy, các bạn biết tại sao hôm nay giáo viên bảo chúng ta không được mặc đồng phục đến trường? Tôi bị sốc. Bởi vì mấy ngày nay khi sử dụng điện thoại di động, thật sự đã đọc được tin tức này. Điều này đã gây chú ý rồi. Chắc là không ai biết. Chỉ là tôi không biết có liên quan đến chúng tôi như vậy. Nhưng cô giáo Trương có nói gì về việc không cho mặc đồng phục học sinh không? 203 lại đánh thêm vài câu nữa. Có thể là gia đình đến để trả thù. Hôm qua có cảnh sát đến tìm cô giáo Trương, mà cô ấy cũng quyết định che chở cho bạn học gây rắc rối kia. Các bạn nghĩ nếu kẻ báo thù không tìm được đối tượng báo thù cụ thể, hắn sẽ làm gì? Tôi gõ một câu mà không cần suy nghĩ. Hắn sẽ trả thù tất cả mọi người. Nhưng lúc này 201 lại gửi cho tôi một tin nhắn riêng. Hôm qua không có cảnh sát nào đến cả. Cô Trương cũng không nói gì về đồng phục học sinh. Tôi ngơ ngác. Chuyện gì vậy? Tôi vội vàng hỏi 201. Bạn có chắc là hôm qua cảnh sát không tới? Câu trả lời của 201 khá chắc chắn. Chắc chắn rồi.
Hãy nghĩ về vị trí của tôi, cửa sổ của tôi hướng ra cửa và đường. Nếu có xe cảnh sát, làm sao tôi có thể không biết? Nếu quan sát của 201 không sai, vậy 203 là đang nói dối sao? Nhưng tại sao anh ta lại nói dối? Chẳng lẽ anh ta cũng là sau khi bị giết đã bị cướp điện thoại di động sao? Nhưng nghĩ về nó vẫn không có ý nghĩa. Nếu như tên tội phạm đã đến tầng 2 rồi, họ phá cửa và giết tôi không phải là được rồi sao? Tại sao lại khiến mọi người sợ hãi? Cho nên 203 hẳn nhất định có ý đồ gì đó. Tôi lập tức nói với 201, trước tiên đừng vạch trần anh ta, hãy xem tại sao anh ta nói dối. Tiếp theo hắn muốn nói, có lẽ anh ta thả nói dối. Mục đích cũng phải hoàn thành. 201 cũng đồng ý. Đúng vậy, tôi cũng nghĩ vậy. Nhưng lúc này lại xuất hiện chuyện ngoài ý muốn. 104 lại xuất hiện trong nhóm nhỏ, liên tục gửi mấy tin nhắn. Cửa tầng 1 bị khóa rồi. Chìa khóa ở trên người giáo viên, chúng ta không ra được. Và lúc tôi ở ngoài hành lang, tôi nghe thấy tiếng động trên lầu. Sợ quá tôi trở về phòng. Tôi mới dám đánh máy và nói chuyện với các bạn. Làm sao đây? Mà 203 rất tự nhiên liền kết nối một câu. Giải pháp rất đơn giản. Chúng ta tìm ra thủ phạm đã làm hại người khác. Giao người đó ra không được sao? Đó là mục đích của 203. Nhưng đây không phải là điều mà người giết người muốn nhất sao? Và 104 nói rằng có âm thanh trên lầu. Cũng là tầng 2. Điều này có thể đúng. Bọn sát nhân từ trên xuống dưới đã đến tầng 2 rồi. Nhưng điều kỳ lạ là, ban đầu trong nhóm lớn ký túc xá, 302 bỗng nhiên gửi tin nhắn, lại đến rồi. Trên lầu lại bắt đầu có tiếng động rồi. Tầng 4, bạn làm cái quái gì vậy? Sao giáo viên Trương không có phản ứng? 302 lại tóc 104 nói, gõ cửa giáo viên hỏi. Tôi lại bối rối. Các bạn học ở tầng 3 đều bình an vô sự sao? Hay là nói hiện tại 302 đã không còn là chính hắn nữa? 201 trong nhóm nhỏ, bình tĩnh kết nối một câu. Đừng tin tưởng bạn học ở tầng 3 nữa. Chúng ta cứ ở trong phòng chờ cảnh sát đi. Nhưng ngay cả khi 201 đã khuyến cáo, 104 nhưng vẫn nói trong nhóm lớn. Giáo viên Trương đã đi rồi. Chưa từng gõ cửa phòng bạn sao? 302 cũng nhanh chóng trả lời. Chưa từng gõ cửa phòng tôi. Bạn đi gõ cửa xem tình hình của giáo viên Trương như thế nào. Chờ tôi một chút. Nói xong câu này 104 không tiếp tục nói nữa. 201 cũng có chút gấp gáp. Hắn ở trong nhóm nhỏ, tắc 104 đã bảo bạn đừng tin hắn, đừng nói chuyện với hắn nữa. Nhưng 104 lại giải thích, các bạn chờ tôi một chút. Bởi vì người ở phòng 302 là bạn của tôi. Chúng tôi đã nhận ra nhau. Tôi đang nhắn tin riêng với anh ấy. Tôi nghĩ lại, vội vàng nói với anh ta, bạn kiểm tra xem anh ta có phải là chính là anh ta không? Hãy để anh ta nói điều gì đó mà chỉ các bạn biết. Cứ như vậy, cả hai bên trong nhóm đều không nói gì. Chúng tôi lặng lẽ chờ một lát. Chẳng bao lâu sau, 104 lại nói với chúng tôi trong một nhóm nhỏ. Xác nhận 302 thực sự là chính anh ấy. Trong khi đó, anh ấy gửi một trang lịch sử trò chuyện của họ và giải thích, hắn có thể nói chính xác hoàn cảnh chúng tôi gặp nhau nửa năm trước, nếu là người giết người vừa mới xuất hiện. Đơn giản là không thể làm được. Tôi xem lịch sử trò chuyện của họ quả nhiên là đúng. Câu trả lời 302 dành cho câu hỏi 104 không có sai sót gì cả. Điều này cho thấy anh ta thực sự là chính anh ta. Điều đó còn kỳ lạ hơn, chuyện gì đã xảy ra? Trên tầng 3, 104 cũng lập tức hỏi ý kiến của chúng tôi trong nhóm nhỏ. Tôi kéo anh ta vào được không? Có điều gì đó anh ấy nói với tôi không đúng. Các bạn tự nghe anh ta nói, thấy có gì đó không ổn không? Tôi đồng ý ngay. 201 và 203 cũng chọn tin tưởng 104. Sau khi 302 được kéo vào nhóm, hỏi ngay, các bạn thật sự nghĩ cô giáo Trương đã lên tầng 3, thậm chí còn lên tầng 4? Tôi lập tức trả lời, đúng vậy. Cô ấy tự nói trong nhóm mà. Và không phải sau khi cô ấy nói với bạn về tình hình trực tiếp, hai người không tiếp tục cãi nhau sao? 104 tiếp theo cũng xen vào một câu, hãy lắng nghe anh ấy. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi chưa hiểu nghĩa là gì. 302 lại bắt đầu nói từng câu, đúng. Vừa rồi tôi nói chuyện riêng với anh ta cũng nói đến chuyện này. Trước hết, giáo viên Trương thực sự không tìm tôi, thậm chí chưa từng lên tầng 3 hoặc đã lên tầng rồi. Tôi thậm chí còn mở cửa để quan sát. Thứ hai, mọi người có nghĩ tầng 3 đầy người không? Nhưng sự thật là, tầng 3 chỉ có mình tôi. Tôi há mồm. Không chỉ tôi, 201 cũng phản ứng rất lớn. Bạn đang nói gì vậy? Bạn có bị mất trí nhớ không? Khi bạn bắt đầu cãi nhau tối nay, không phải bạn học ở tầng 3 đều giúp bạn sao? 302 lại phản bác chúng tôi, làm sao có thể? Người cãi nhau với tôi là bạn học 402 tầng 4, bởi vì anh ấy nói anh ấy không gây ra bất kỳ tiếng động nào. Tôi không nói nên lời, 201 và 203 cũng không nói được lời nào. Tất cả chúng tôi đều ngơ ngác, bởi vì lời nói của 302 rất kiên định, không giống như nói dối. Hắn cũng không có lý do nói dối trước mặt tất cả chúng tôi, quá dễ bị lộ. Vậy có chuyện gì đang xảy ra vậy? 104 cũng rất bất đắc dĩ. Cho nên tôi mới nói có gì đó không ổn, mới nghĩ đến việc kéo anh ta vào. Bây giờ có cảm thấy khó tin không? 201 chụp màn hình lịch sử trò chuyện của nhóm lớn, gửi đi, sau đó hỏi 302, bạn tự xem nhé. Lúc đầu người giúp bạn nói chuyện có phải là bạn học ở tầng 3 không? Nhưng 302 gửi lịch sử trò chuyện của nhóm lớn. Nhưng các bạn xem đây là lịch sử trò chuyện của tôi. Đúng là bạn học tầng 4 đang cãi nhau với tôi, phải không? Tôi thấy đúng rồi. Những gì chúng tôi trải qua hoàn toàn khác nhau.
Mặc dù cũng là cãi nhau, nhưng trong lịch sử trò chuyện của 302, nhưng anh ta không nói chuyện với 203 người chế giễu anh ta, mà là với bạn học ở tầng 4. Nhưng vấn đề là tầng 4 không có người ở. Tôi nghĩ ngợi, không thể không hỏi 302, vậy bạn nói đơn giản cho chúng tôi biết một chút. Từ góc nhìn của bạn, chuyện tối nay là thế nào? 302 cũng mô tả ngắn gọn cho chúng tôi. Tôi cãi nhau với tầng 4. Cô Trương nói đi lên dạy bảo cho bạn học tầng 4 một chút. Sau đó, tôi không nghe thấy ai bên ngoài lên lầu. Cũng chưa từng đến gõ cửa nhà tôi. Bạn học ở tầng 4, dường như cũng hoàn toàn biến mất. Thật kinh khủng, tôi nghi ngờ chuyện gì đã xảy ra với họ. Cho nên mới gọi người trong nhóm lớn, để 104 giúp tôi đi xem giáo viên Trương có ở đây không. Vậy đó. Những gì xảy ra với anh ấy rõ ràng là khác với chúng tôi, nhưng cũng có điểm chung. Chúng tôi biết giáo viên Trương, sau khi lên đến tầng 4, ngay cả bạn học ở tầng 3 cũng bỗng nhiên biến mất. Cho nên chúng tôi mới phán đoán là tầng 4 có người ngoài xâm nhập. Cuối cùng lan đến tầng 3, thậm chí sẽ đến tầng 2 nơi tôi sống. Tôi hỏi 302, bạn cũng nghĩ là có kẻ giết người trà trộn vào đây, đúng không? Không ngờ câu trả lời của anh ấy lại làm tôi ngạc nhiên. Không phải có kẻ giết người, là trong chúng ta có kẻ giết người. Tại sao? Tôi lập tức ném ra mấy chữ này. Và 302 cũng tiếp tục nói, bởi vì tôi cũng từng sống ở tầng 4, nhưng vì cãi nhau với 402. Hơn nữa, phòng trên tầng 3 này còn nguyên vẹn, đó là lý do tôi chuyển xuống. 3 phòng còn lại trên tầng 3 đều trống, bởi vì cơ sở vật chất bị hỏng. Tôi đã kiểm tra khi tôi ở tầng 4. Cho dù đó là mái nhà hay cửa ra vào và tất cả đều bị niêm phong, không thể có người ngoài xâm nhập được. Cho nên cho dù có kẻ giết người, hắn cũng là một trong số chúng ta. 201 cũng khẩn trương hỏi, không đúng. Ngay cả khi chúng ta sống với nhau không hòa thuận lắm, nhưng cũng không đến mức muốn giết nhau chứ. Tôi cũng đồng ý với câu nói của 201, không thể nào. Nếu bạn muốn nói là gia đình nạn nhân ở đây để trả thù, tôi nghĩ khả năng cao hơn một chút. Thậm chí 203 hồi lâu không nói chuyện cũng mở miệng nói, tôi chịu đủ rồi, hắn nói nhảm quá lố bịch. Sao hai người lại dây dưa với anh ta lâu như vậy? Rõ ràng tất cả đều là vớ vẩn. 4 người chúng tôi đều có thể chứng minh cùng một lúc. Không cần phải nghe lời anh ta đâu. Nhưng điều chúng tôi không ngờ lại xảy ra. 302 bỗng nhiên nói một câu như này. Sao bạn vẫn còn ở đây? Không phải bạn đã bị bắt rồi sao? Tôi lại ngơ ngác. Ngay cả 203 cũng sửng sốt. Hỏi lại, nghĩa là gì? Bạn đang nói gì vậy? Ngay lúc này, 302 đã nói điều gì đó khiến tất cả chúng tôi bị sốc. Bạn bị cảnh sát bắt rồi mà. Hôm đó trong thị trấn, vượt đèn đỏ khiến một chiếc xe buýt không tránh được xông vào sông, không phải là bạn sao? Đã giết hơn 10 người, chuyện lớn cỡ đó cơ mà. Cảnh sát quy định cho bạn là tội cản trở an toàn công cộng. Bạn bị cảnh sát bắt rồi. 203 vô cùng tức giận, nói linh tinh gì thế? Sao có thể là tôi? Nếu là tôi, chẳng lẽ vừa rồi tôi còn ở trong đám trộm kêu bắt trộm sao? Tôi và 201 đều im lặng, bởi vì điều này càng ngày càng thái quá. Nhưng 302 lại tiếp tục nói. Tất nhiên là bạn rồi, tôi đã tận mắt thấy bạn bị bắt đi. Hôm qua cảnh sát đã đến. 203 cũng tức giận, thậm chí còn chửi thề trực tiếp trong nhóm. Tôi cũng nhận ra, những gì 302 đã trải qua tối nay hoàn toàn khác chúng tôi. Nhưng 104 đã xác nhận rồi. 302 chính là người đó, không phải là người khác ngụy trang thành. Nguyên nhân có thể tạm thời không tìm thấy, nhưng nó làm tôi nhớ đến một điều trước đó. Tôi và 201 nghi ngờ về 203. Vì vậy, tôi tắt 104 ngay lập tức. Hỏi lại anh ta câu hỏi này. Tôi hỏi bạn một câu, bạn có chắc đây là 302 không? 104 cũng đưa ra câu trả lời chắc chắn là hắn. Đây cũng là điều tôi luôn bối rối, không biết phải nói gì. Sau đó tôi lại tắt 201 hỏi, bạn chắc là hôm qua không có cảnh sát nào đến, đúng không? Câu trả lời của 201 cũng vậy, đúng, chắc chắn chưa từng đến. Tôi chưa kịp hỏi 203, hắn tự nhảy ra và nói, đùa à? Chắc chắn có cảnh sát ở đây hôm qua, nếu không giáo viên Trương, tại sao lại yêu cầu chúng ta ra ngoài không thể mặc đồng phục đến trường? 201 lại phản bác. Vấn đề là cô Trương căn bản không đề cập đến yêu cầu này. Chúng tôi đều ngơ ngác. Tại sao mọi người gặp phải chuyện sẽ xuất hiện nhiều sai lệch như vậy? Tôi chỉ có thể kết luận như vậy. Điều đó chỉ có nghĩa là ai đó đang nói dối, và người nói dối có thể là kẻ giết người. 201 cũng đồng ý với tôi, nhưng anh ấy chỉ đề cập đến 203 và nói 302 nói bạn là thủ phạm gây ra tai nạn giao thông. Có phải bạn không? Nhưng 203 lại hướng vào 302, tất nhiên là không. Hắn đầy miệng nói nhảm. Hắn còn nói tôi bị bắt đi. Vậy ai thấy tôi bị bắt? 302 rõ ràng là không muốn tranh cãi nữa, mà là kéo 104 ra. Dù sao thì anh ấy và tôi cũng có thể chứng minh cho nhau. Chúng tôi đều là chính mình, còn các cậu phải là một trong số các bạn là kẻ giết người. Sau khi nói dối, bây giờ chỉ có thể kiên trì tiếp tục nói dối. Và 104 rõ ràng đã rơi vào tình trạng bối rối, nói rằng tôi và bạn thực sự có thể chứng minh lẫn nhau là chính mình. Nhưng những gì bạn nói thực sự chưa từng xảy ra. Sao bạn nghĩ có thể là một trong số chúng ta có kẻ giết người? 302 cuối cùng đã giải thích lý do, ngoại trừ không thể có người ngoài xâm nhập. Có một lý do quan trọng khác, bởi vì cuộc thi này của chúng ta, người chiến thắng có thể được thư giới thiệu, chúng ta đều là đối thủ cạnh tranh. Vì vậy,
Giết một người sẽ thiếu một đối thủ cạnh tranh. Để tìm hiểu tình hình hiện tại, tôi vẫn còn cứng đầu. Đã hỏi một câu hỏi trong nhóm. Mọi người nhất định phải thành thật trả lời câu hỏi tiếp theo của tôi. Giáo viên Trương đã bao giờ nói với bạn rằng bạn không thể mặc đồng phục khi ra ngoài 104 trả lời có. 201 lại nói không. 203 cũng nói có. 302 nói tất nhiên là không. Và câu trả lời của tôi là có. Được rồi, nhận được câu trả lời, tôi không chỉ không hiểu rõ tình hình hiện tại mà còn không có manh mối. Bởi vì không có tính duy nhất, không thể biết ai đang nói dối. Nhưng cũng không ai dám đề nghị gặp mặt, bởi vì bên ngoài có thể có những rủi ro mà chúng tôi không biết. Câu trả lời của 201 là giống như câu trả lời của 302. Ngược lại với câu trả lời của tôi, cho nên tôi chỉ có thể bắt đầu từ họ. Tôi vội vàng tắt 201, hỏi, vì câu trả lời của bạn là không, vậy bạn có hoàn toàn không biết vụ tai nạn xe buýt ở thị trấn không? Câu trả lời của 201 là đúng, tất nhiên là tôi không biết. Nhưng vẫn chưa đến lượt tôi nói gì, những người khác đều nói trong nhóm. Sao bạn lại không biết? Chuyện này lên tiêu đề rồi, 2 ngày này vẫn treo trong tab tìm kiếm. Làm sao có thể không nhìn thấy một tin? Bạn hoàn toàn không lên mạng hay sao vậy? 201 cũng rất tức giận trả lời, các bạn có phải là bị ngu không? Nói tôi cái này có ích gì? Còn không bằng trực tiếp đi thẩm vấn 302 bịa đặt hiện thực sao? Rõ ràng những gì anh ta nói không phù hợp với thực tế. Tôi bình tĩnh tắc 201. Hỏi anh ấy là hữu ích. Bạn nói thật cho tôi biết mấy ngày này bạn cũng có lên mạng, cũng giao tiếp xã hội bình thường. Nhưng chưa bao giờ nghe nói về nó, phải không? Những người khác lập tức im lặng. Câu trả lời 201 cũng là đúng. Thật sự chưa từng nghe qua. Ngay lập tức tôi hiểu. Vì vậy, tôi nhanh chóng đánh một vài dòng và gửi chúng ra ngoài. Vậy bạn giống như 302, trong sự hiểu biết của bạn, chưa bao giờ xảy ra tai nạn xe buýt. Vậy thì tất nhiên sẽ không có cảnh sát đến tòa nhà phải không? 302 là vì cảnh sát đã bắt giữ thủ phạm, cho nên mới không có tiếp theo. Chuyện cảnh sát đến tòa nhà cũng không có tiếp theo. Giáo viên Trương bảo chúng tôi đừng mặc đồng phục đi chơi. Các cậu có biết thế nghĩa là gì không? Điều đó có nghĩa là không ai trong chúng ta nói dối. Đánh xong những chữ này, tôi thậm chí còn nổi da gà. Cả nhóm nhỏ yên tĩnh hơn. Im lặng. Mọi người đều đang suy nghĩ. Họ đều là người thông minh, chắc chắn sẽ biết tôi đang nói về cái gì. Không phải 201 nói dối 302, mà là họ và chúng ta không phải cùng một thế giới, mà là vũ trụ song song. Trong thế giới của 201, không có tai nạn xe buýt nào cả. Trong thế giới 302, thủ phạm vụ tai nạn xe buýt là 203. Cảnh sát cũng vậy. Bắt anh ta vì tội cản trở an toàn công cộng. Nhưng vấn đề là, tại sao chúng ta lại gặp nhau? 104 rõ ràng cũng rất bối rối. Chỉ nói chuyện gì đã xảy ra trong nhóm? Tại sao lại xuất hiện chuyện vô lý như vậy? Tôi nghĩ ngợi, tắc 104, hỏi anh ta, có bao nhiêu người trong nhóm này? Tối nay chỉ có bạn ra khỏi phòng. Bạn có thấy điều gì không ổn không? 104 trả lời không. Ngoại trừ việc cửa bị khóa, chỉ có thể nghe thấy tiếng động lạ trên lầu thôi. Tôi lại hỏi, có âm thanh lạ gì? Có phải là âm thanh của tầng 2 không? 104 lại trả lời rất mơ hồ. Tôi không chắc. Nghe vậy cũng không biết là tầng nào, nhưng điều chắc chắn là âm thanh nghe có vẻ bình bịch. Điều này giống như tiếng ồn của phản hồi 302 lúc đầu. Đầu tôi suy nghĩ nhanh. Và 201 cũng hỏi, là nguyên nhân của âm thanh này sao? Làm thế nào chúng ta có thể quay lại thế giới của riêng chúng ta? Tôi vội vàng làm gián đoạn ý nghĩ của 201 này. Đừng vội. Có lẽ chỉ là WeChat của chúng ta xuyên qua không gian, gặp nhau mà thôi. Rốt cuộc, chúng ta đã sử dụng WeChat để liên lạc cả đêm, không bao giờ kiểm tra thực tế, phải không? Họ cũng liên tục đồng ý. Đúng vậy, có lẽ là như vậy. Đúng vậy, cũng có khả năng này. Đây là tình huống tốt nhất rồi. Nghĩa là chúng ta vẫn còn ở thế giới cũ. Chỉ là WeChat, một thứ dựa vào mạng, đã sai. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Bởi vì tôi có ý tưởng và kế hoạch của mình. Vì kế hoạch này, cuối cùng tôi cũng đưa ra quan điểm này. Chúng ta có nên ra ngoài xem không? Bỗng nhiên trong nhóm lại im lặng. Tôi cũng biết họ sẽ có phản ứng này. Bởi vì không ai biết bên ngoài có những rủi ro gì. Nhưng tôi biết. Và với tôi, những gì tôi sắp làm có rủi ro lớn. Nhưng lợi nhuận chắc chắn là đủ lớn. Lợi ích nhận được này thậm chí có thể thay đổi cuộc đời tôi. Thế là tôi tiếp tục nói với họ trong nhóm. Vậy thì tôi ra ngoài, nhưng xin mọi người nói. Đặc điểm thế giới tương ứng, ít nhất là đặc điểm trước cửa phòng bạn. Tôi sẽ ở trong nhóm này, báo cáo những gì mình nhìn thấy và nghe thấy bất cứ lúc nào. Nếu tôi bị ngắt kết nối, điều đó có nghĩa là bên ngoài rất nguy hiểm. Nếu không tôi sẽ đồng bộ hóa mọi thứ với các bạn. Các bạn nghĩ sao? Trong nhóm lại yên tĩnh một chút. Nhưng tôi biết họ sẽ đồng ý. Bởi vì họ đều là những người thông minh và ích kỷ. Có người mở đường cho họ, tại sao không làm? 104 nói trước, vậy bạn phải cẩn thận nhé. Trên cửa phòng tôi có dán một tờ giấy ghi tên mình. 302 cũng nói, tôi đặt một chậu tre phú quý bên cạnh cửa phòng, sinh trưởng rất tốt. 203 nói là, tôi không đánh dấu gì cả, nhưng tôi nhớ cửa nhà tôi đã bị phá. Trên đó có một dấu vết rất lớn, quan trọng nhất là 201. Anh ấy nói,
tôi có ký hiệu, tôi dán tên của mình lên bảng cửa. Tôi nhìn nhóm UI chắc cười nhẹ nhõm. Bởi vì tất cả các đặc điểm mà họ nói, trong thế giới của tôi hoàn toàn không có. Tôi đã thấy mọi cánh cửa, tôi nhớ được. Điều này cũng có nghĩa là, tất cả chúng ta, thực ra tất cả đều đến từ các vũ trụ song song khác nhau, không chỉ có 201 và 302. Vậy tôi ra ngoài đây, mọi người chờ tin tức của tôi. Nói xong tôi thật sự định ra ngoài. Đó là một phần của kế hoạch. Thực ra tôi không đồng ý, chỉ mỗi WeChat liên quan ở thế giới song song. Tôi nói ra chỉ để làm họ tê liệt. Bằng chứng là 104 đã ra khỏi cửa. Đó là lý do tại sao tôi vừa hỏi anh ấy như vậy. Hắn đi ra ngoài cửa, sau khi trở về phòng vẫn có thể kết nối với tôi. Điều này cho thấy chúng tôi đang ở trong tình trạng khá ổn định. Nghĩa là, chúng tôi có thể không phải là xuyên qua đến thế giới của người khác, nhưng chúng tôi đang ở giao điểm của một số vũ trụ song song. Chỉ vài người chúng tôi để nhận ra những điều kỳ lạ tối nay. Và bất cứ ai trong thế giới của chúng tôi, có lẽ tất cả đều ổn. Và mặc dù tôi đã đoán được điều đó, sao tôi không nói với họ? Đó là về kế hoạch của tôi. Bởi vì trong thế giới của tôi, thủ phạm của chiếc xe buýt thị trấn nhỏ là tôi. Tôi đã may mắn thoát được. Mấy ngày nay sợ hãi vượt qua, cũng không bị phát hiện danh tính. Vì vậy, đang lắng giáo viên Trương nói, đừng mặc đồng phục đi chơi. Tôi mới cảm thấy bối rối. Đêm nay không phải là không ai nói dối. Tôi đang nói dối. Trong thế giới của tôi, tai nạn xe buýt vẫn chưa kết thúc hoàn toàn. Thậm chí không có cảnh sát đến tìm cô giáo Trương. Cô Trương cũng không muốn che chở cho tôi. Và tôi có thể sẽ bị bắt. Giống như 203 của thế giới đó, bị buộc tội cản trở an toàn công cộng. Cả cuộc đời tôi sẽ bị hủy hoại. Vậy kế hoạch của tôi là tôi sẽ đi chỗ khác. Không cần tôi phải chấp nhận hình phạt của thế giới. Có kế hoạch, càng phải tìm ra cách thực hiện. Ngay cả ở điểm giao nhau của thế giới song song, làm thế nào để vượt qua thế giới mà mình muốn. Miễn là có thể xuyên qua, với những dấu hiệu họ nói với tôi có thể biết mình đang ở thế giới nào. Nơi tôi muốn đi, không có tai nạn xe buýt nào cả. Là thế giới của 201, lùi một bước cũng có thể đi đến thế giới của 302. Bởi vì trong thế giới đó, thủ phạm là 203 và anh ta đã bị cảnh sát bắt đi rồi. Tôi không có bất kỳ rủi ro nào. Còn tôi của thế giới đó, tôi cũng đã sớm nghĩ ra cách đối phó rồi. Cho khoảnh khắc này, tôi đặc biệt mua một con dao sắc bén. Ban đầu chỉ là để tự vệ, nhưng thời điểm này có thể dùng được. Miễn là có thể xuyên qua, không có gì là vấn đề. Tôi đã mạo hiểm tính mạng để ra ngoài, chỉ cần tìm cách. Thứ tôi đang nghĩ là âm thanh của tầng 4. Khi tôi đẩy cửa ra, tôi cũng cất điện thoại di động của mình đi. Tôi sẽ không cho họ bất kỳ tin tức nào. Làm cho họ nghĩ rằng tôi, tốt nhất là chết ở ngoài kia. Vậy thì họ sẽ không ra ngoài. Tôi nhìn qua cửa phòng 201 trước. Quả nhiên, trên cửa phòng anh ta căn bản không có bảng tên. Đây không phải là thế giới 201. Tôi từ từ đi lên cầu thang. Lên lầu 3 cũng cố ý nhìn thoáng qua. Trước cửa phòng 302 có một chậu tre phú quý. Điều này hoàn toàn khác với những gì tôi tưởng tượng. Bởi vì những gì tôi nghĩ là đây là điểm gặp gỡ của các vũ trụ song song. Theo lý thuyết, điểm giao nhau sẽ không tồn tại. Đặc điểm độc đáo của mỗi thế giới mới đúng. Nhưng cây tre phú quý có ở đó. Đặt nghiêm chỉnh ở đó. Điều này chỉ có thể cho thấy đây là thế giới của 302. Thủ phạm vụ tai nạn xe buýt là 203. Hắn cũng bị cảnh sát bắt đi thuận lợi. Điều này có nghĩa là tôi đã ở thế giới của 302 rồi. Nhưng còn tôi của thế giới này thì sao? Chẳng lẽ tôi trực tiếp xuyên qua đây, không cần giết hắn cũng có thể thay thế hắn sao? Tôi ngơ ngác, lúc này, tôi không còn động lực để lên lầu nữa. Tôi sẽ ở tầng 3. Bởi vì nếu đây là thế giới của 302, vậy thì tôi không cần phải tiếp tục xuyên qua nữa. Tôi không cần phải tìm cách xuyên qua. Bởi vì tôi đã vô tình xuyên qua rồi, phải không? Ở đây tôi vô tội. Nhưng tôi không hiểu, tôi đã đi đâu trên thế giới này? Tôi nghĩ bản thân đã tìm ra mọi thứ, nhưng hoàn toàn không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Nhưng tôi cũng biết tôi phải tìm ra điều đó. Nếu không tôi vẫn chưa được tự do. Khi nghĩ đến đây, tôi quay người đi xuống lầu. Tôi phải về phòng mình. Tôi muốn biết bản thân tôi đã trải qua thời gian nào. Nhưng khi trở lại tầng 2, khi đứng trước cửa phòng mình, tôi thấy trên cửa có bụi bẩn đen như mực mà tôi chưa từng thấy. Thì ra là cửa. Tôi chợt nhận ra một chuyện. Hóa ra đêm nay thật sự không phải không có ai nói dối. Thậm chí không ai nói dối ngoài tôi. 104 nói dối rồi. 302 chắc chắn cũng nói dối. Tất cả họ đều làm điều tương tự. Và tôi nhớ đêm nay khi mọi thứ bắt đầu. 302, lúc đầu 302. Hắn thật sự là 302 của thế giới của tôi sao? Trong nhận thức của anh ta là tầng 4 có người ở, cho nên hắn mới kiện trong nhóm phải không? Vì vậy, có thể sớm hơn trước đây, vũ trụ song song đã bắt đầu giao nhau rồi. Cũng có người bắt đầu hành động sớm hơn tôi. Thế giới tốt đẹp là để cướp. Những âm thanh đó
Không phải chìa khóa để xuyên qua, mà là kết quả sau khi xuyên qua. Hết vụ thảm sát này đến vụ thảm sát khác. Nhưng tôi không còn lựa chọn nào khác, phải không? Tôi chỉ có thể đánh cược. Tôi cẩn thận đẩy cửa ra, hy vọng thấy kết quả tốt. Nhưng một con dao tuyệt vọng và quen thuộc rồi đâm thẳng vào tôi. Đầu tôi trống rỗng. Hết rồi, tập tiếp theo thú vị hơn.